Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Mr. King Official, một nơi mà chúng ta có thể see, study and share, và slogan chúng ta là Add Color to Your Life. Chúng ta sẽ có một cái video đặc biệt cho các bạn tân sinh viên nhân cái dịp đầu năm học mới này, và chúng ta sẽ nói về những cái bí kíp để trải qua một khoảng thời gian rất là dài ở năm nhất thì mình cũng đã tích góp cho bản thân khá là nhiều kinh nghiệm, và bên cạnh đó mình cũng không khỏi nuối tiếc về nhiều điều, như là mình đã dành một khoảng thời gian rất là dài để có thể làm quen với môi trường mới, bạn bè mới và ngay cả cách học tập mới. Mọi thứ đều khó khăn đối với mình, đó có lẽ là điều mình nuối tiếc nhất. Điều khiến cho mình cảm thấy tiếc nuối nhất trong năm học vừa rồi đó chính là việc đi học muộn và cúp một vài tiết. Thì đó đã khiến cho điểm trung bình mình thấp hơn so với dự kiến, và mình đã ít cởi mở hơn trong năm học vừa qua vì do trường mới, bạn mới. Ngày hôm nay mình rất vui khi được chia sẻ với các bạn về những trải nghiệm mình đã có được trong năm học vừa rồi. Nhớ lại lần đầu tiên mình mới chân ướt chân ráo bước ra Đà Nẵng để học tập, thì mình cảm thấy rất là may mắn nhận được sự giúp đỡ rất lớn đến từ thầy cô cũng như là các bạn anh đăng ký khóa tên. Ngoài ra thì các bạn sinh viên cũng rất là thân thiện và gần gũi, nên mình cảm thấy không mấy khó khăn lắm trong việc kết bạn cũng như là hòa nhập một môi trường mới. Vì vậy mà khoảng thời gian năm nhất của mình trải qua rất là thuận lợi cũng như là vui vẻ. Tuy nhiên, đôi lúc mình cũng cảm thấy hối tiếc khi mình chưa thực sự thể hiện hết khả năng cũng như là nỗ lực hết sức mình trong công việc học tập. Để nói về năm nhất của mình thì mình chỉ có một điều mình tiếc nuối, đó chính là mình không tham gia vào các hoạt động tình nguyện của trường. Còn lại thì mọi thứ đều rất là hoàn hảo. Đối với mình thì mọi thứ diễn ra rất là thú vị và bổ ích trong năm đầu, và mình được làm quen với nhiều bạn mới, được học tập trong môi trường năng động tại Đại học Duy Tân, và thầy cô ở đây dạy rất là tận tình và có tâm, giúp đỡ bọn mình rất nhiều trong quá trình học tập. Tuy nhiên, ở năm đầu cũng là một tân sinh viên nên mình còn rất nhiều thứ rất là bỡ ngỡ, và có một số vấn đề vẫn chưa thực hiện được, chưa học hỏi được gì nhiều. Đôi khi lượng kiến thức lớn nên mình vẫn chưa nắm bắt được hết. Năm nhất đại học của mình thì trôi qua khá là suôn sẻ, vì mình là một tân sinh viên và là một sinh viên sống xa nhà, nên mình chuẩn bị khá là kỹ lưỡng những cái kỹ năng cũng như là những cái điều một tân sinh viên cần phải có. Điều mà mình đang hối tiếc đó chính là khi kết thúc năm nhất, khả năng ngoại ngữ cũng như là vốn tiếng Anh của mình cải thiện chưa được rõ rệt, nên là mình cần phải học nhiều hơn. Để mà chia sẻ về khoảng thời gian năm 1 vừa rồi của mình thì mình nghĩ là mình đã trải qua được một năm học rất là vui và ý nghĩa. Tuy nhiên thì mình vẫn có một sự tiếc nuối cho bản thân, chẳng hạn như là mình mất một khoảng thời gian rất là dài trong việc làm quen với môi trường, làm quen với bạn bè. Thứ hai nữa là mình không thực sự chủ động trong việc học, mình vẫn còn cảm giác tư tưởng của cấp 3 là đợi thầy cô giao bài tập thì mình mới làm, còn mình không tự giác trong việc đó. Đó là những điều mà mình thực sự là mình hối tiếc nhất. Nói về năm 1 của mình thì mình cảm thấy chẳng có gì phải hối tiếc cả, tại vì mình đã kết thêm được rất là nhiều bạn mới. Mình có được một hội bạn có thể đồng hành với mình suốt 4 năm học, và mình đã có được một loạt bảng điểm mà mình rất là ưng ý. Nhưng mà nếu quay được lại thời gian thì mình ước là mình có thể tham gia nhiều câu lạc bộ cũng như là nhiều hoạt động thiện nguyện hơn cùng với các anh chị lớn. Để trả lời cho câu hỏi mà năm 1 của mình như thế nào thì mình nghĩ là mình rất là may mắn vì đã được gặp những người bạn rất là tốt và những thầy cô rất là giỏi, và từ họ mình đã nhận được rất là nhiều kiến thức và kỹ năng
tốt, quan trọng cho việc học của mình và việc làm của mình sau này. Trước hết, bạn cần phải năng động từ chính bên trong bản thân của mình. Hãy xây dựng cho mình một lối sống lành mạnh, chủ động, tích cực, dám nghĩ dám làm. Thứ hai, bạn hãy mạnh mẽ bước ra khỏi vùng an toàn của mình, mạnh mẽ bước chân ra biển lớn, trải nghiệm nhiều hơn, đương đầu với các thử thách. Đừng ngại thay đổi, cũng đừng sợ rủi ro. Mình đã rút ra được kinh nghiệm và mình muốn chia sẻ cho các bạn, đó là ngay khi còn là sinh viên năm 1 thì bạn nên chủ động tham gia các câu lạc bộ và sửa đổi cách học tập để có thể phù hợp hơn với môi trường đại học. Cố gắng đi học đúng giờ và đầy đủ nhất có thể. Hãy mạnh dạn hơn, cởi mở hơn trong việc kết bạn, bởi vì điều đó đã khiến cho bạn tự tin hơn, có một vài mối quan hệ và biết đâu bạn tìm được nửa kia của mình. Nên tham gia vào các hoạt động của trường, các hoạt động tình nguyện do đoàn trường tổ chức, và các em nên có một nhóm bạn để cùng nhau vui chơi và học tập trong suốt 4 năm học đại học. Khi bước vào một môi trường mới, môi trường đại học, thì cách học ở đại học khác với cấp 3 nên các bạn nên chuẩn bị một tâm lý tốt, một tâm lý thoải mái để tránh các trường hợp thi lại, học lại và nợ môn, và cần trau dồi kiến thức tiếng Anh vì đây là thứ cần thiết để cho chúng ta sau này, nhất là đối với ngành du lịch và lữ hành. Thứ nhất đó chính là tập trung học. Vì sao? Vì lên đến đại học khối lượng kiến thức chuyên ngành là rất lớn, nên các bạn cần phải tập trung để có thể tích lũy được những cái khối lượng kiến thức này. Cái thứ hai đó chính là tham gia vào các câu lạc bộ do trường tổ chức này. Vì sao lại phải tham gia các câu lạc bộ do trường tổ chức? Vì tham gia vào các câu lạc bộ này thì sẽ giúp bạn trải nghiệm nhiều hơn, tạo dựng được nhiều mối quan hệ và hòa nhập với môi trường đại học. Và thứ ba đó chính là nên tìm những người bạn có cùng chung chí hướng để học tập và trao đổi một cách dễ dàng hơn. Và để mà có thể chia sẻ với các bạn thì mình nghĩ rằng ngay từ khi là sinh viên năm 1, các bạn hãy mạnh dạn tự tin vào bản thân của mình, tham gia vào các câu lạc bộ ở trong trường hoặc là ở ngoài trường. Bên cạnh đó thì các bạn ý thức ngay vào việc học tập của mình. Mình nghĩ là đó là những điều sẽ giúp ích cho các bạn sau này. Mình nghĩ là các em nên tự tin hơn, thấy thêm nhiều bạn mới, và nên chọn những người bạn thật sự để có thể đồng hành với các em suốt 4 năm học. Thì mình nghĩ là các bạn nên phát huy cái sự tự tin của bản thân. Vì khi bạn tự tin thì bạn có thể giao tiếp với rất là nhiều người, bạn có thể nhận được từ họ rất là nhiều những thứ mà bạn có thể chưa có. Và ngay cả trên lớp thì bạn có thể trực tiếp hỏi những giảng viên về những thứ mà bạn đang thắc mắc. Và đây là những lời khuyên dành cho các bạn. Lời khuyên đầu tiên dành cho các bạn đó là một, chúng ta sẽ phải hiểu về chương trình hay là có kế hoạch cho cái chương trình học tập của mình. Thì ví dụ giả sử như là 4 năm học các bạn trải qua, hay là 7 năm học, hay là 5 năm học, nhưng mà các bạn dường như các bạn không hiểu về cái chương trình của mình, hay là không hiểu về chương trình như thế nào, thì lúc này đây chúng ta sẽ phải nói đó là lên kế hoạch cho chương trình học. Cái này nó có vẻ lý thuyết quá đúng không? Nhưng mà không sao, chúng ta sẽ nói một xíu, bởi vì nếu như bạn muốn học tập thành công thì bạn phải có một cái kế hoạch đặc biệt cho cái chương trình học của bạn. Hay nói cách khác là xuyên suốt 4 năm học bạn biết là bạn học cái gì, những môn học nào, và thông qua những cái gọi là cái khung chương trình này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những môn học, và đặc biệt là những môn chuyên ngành. Chúng ta cảm thấy yêu thích những cái môn nào và ra sao. Khi chúng ta biết được học kỳ đó chúng ta học cái gì, chúng ta chuẩn bị tài liệu như thế nào, và cố gắng để tìm hiểu những kiến thức có liên quan. Đấy chính là một trong những cách thức mà bạn hoàn toàn có thể chủ động trong việc học tập của bạn, là chúng ta sẽ học một ngoại ngữ nào đó. Vì sao vậy? Bởi vì đây chính là một trong những cái yếu tố giúp bạn trở thành một công dân toàn cầu. Và cái thứ hai nữa là điều quan trọng hơn là bạn học trong cái quá trình bạn học ấy, thì nó sẽ là một trong những kỹ năng chính của nhà trường, đúng không? Chúng ta muốn ra trường thì chúng ta sẽ phải học xong cái này. Và cái mà dành cho các bạn ở đấy không chỉ dừng ở nhà trường, mà còn đó chính là gì? Đó chính là công việc trong tương lai của bạn. Vậy tại sao chúng ta không học ngoại ngữ ngay từ năm đầu tiên? Đúng không? Đó là cái thứ hai. Và cái thứ ba mà chúng ta sẽ đề cập đó là gì ạ? Chúng ta học một kỹ năng nào đó liên quan đến công nghệ thông tin. Ở đó là gì ạ? Đầu tiên những cái rất là cơ bản thôi. Ví dụ giả sử như là gì? Word, Excel,
đúng không? PowerPoint để làm gì ạ? Bạn có thể làm bài tập nhóm, đúng không? Bạn có thể trình bày được. Và điều quan trọng hơn là gì bạn biết không? Đó là những cái kỹ năng cơ bản để bạn làm gì ạ? Sau này bạn đi làm việc tại văn phòng. Ngoài ra thì còn có những cái kỹ năng khác liên quan đến công nghệ thông tin. Chúng ta còn đề cập đến là đấy chính là sử dụng những cái phương tiện để giao tiếp như là Zalo này, Facebook này, mail này, đúng không? Và tất cả những công cụ đó thì làm cho bạn có thể làm việc được. Và cái thứ tư mà chúng ta sẽ đề cập đó là hãy đọc sách. Được chưa nào? Đọc sách thì chúng ta sẽ đọc sách gì ạ? Chúng ta sẽ có rất là nhiều loại sách khác nhau, nhưng với sinh viên năm thứ nhất thì chúng ta sẽ đọc một, đó là định hướng cuộc sống, định hướng nghề nghiệp của bạn. Và định hướng nghề nghiệp của bạn nhận diện ra rằng là bạn đam mê với cái gì, và nếu như bạn nhận diện ra được cái đam mê của mình, bạn sẽ cố gắng để thay đổi nó, để mà theo đuổi nó. Và đấy chính là một trong những cái điều mà giúp cho bạn có thể có cái hứng thú và có cái cảm nhận để có thể học được tốt hơn nha. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi mà đọc sách chúng ta sẽ có những kỹ năng, và cái thứ ba là chúng ta có kiến thức, hay nói cách khác là chúng ta có 3 mảng: một là kiến thức, hai là kỹ năng, và ba chính là cách thức bạn cư xử. Thứ năm mà chúng ta có thể thực hiện được đó chính là tham gia vào các hoạt động xã hội. Các hoạt động xã hội với đoàn thể là một cách thức để bạn có thể làm gì ạ? Bạn có thể thể hiện được cái nhiệt huyết của tuổi trẻ của mình. Cái thứ hai là bạn sẽ làm gì ạ? Bạn sẽ thấy cuộc sống này có ý nghĩa hơn khi chúng ta đóng góp một phần nhỏ của bản thân vào trong cái cộng đồng của chúng ta. Với mỗi buổi sáng thức dậy hoặc là trong ngày đó, ít nhất bạn phải kiểm tra thông tin một lần để bạn khỏi lạc lối giữa một thế giới thông tin hiện đại. Và chúng ta biết là xã hội của chúng ta đang có gì và như thế nào. Và đó là một cách thức để mà bạn, một sinh viên hiện đại, có thể thay đổi bản thân của mình, bắt kịp với những xu hướng và những thông tin trên toàn cầu. Chúng ta sẽ học một kỹ năng nào đó, có thể là kỹ năng trình bày trước đám đông, có thể là giao tiếp, có thể là tư duy logic, có thể là phản biện. Nhưng mà hãy học một cái kỹ năng nào đó để giúp cho bạn có thể nên tự tin hơn, và bạn có thể làm việc tốt với nhóm của bạn, với đồng đội của bạn và ngay cả trong lớp học của bạn. Và những cái bài học này sẽ giúp cho bạn dần dần phát triển những kỹ năng, và đấy chính là một cách để bạn có thể làm tốt hơn trong cái công việc của bạn, cũng như là hiện tại là việc học của bạn. Chúng ta sẽ tìm một mentor. Và tìm mentor này ở đâu, và mentor là ai? Mentor là người dẫn đường dành cho bạn. Khi bạn còn là sinh viên thì những anh chị năm 2, năm 3, năm 4 là những người có thể định hướng cho bạn học như thế nào, học ra sao, môn gì, ai dạy tốt, đúng không? Ngay cả khi bạn đi làm cũng vậy luôn. Thì đấy chính là gì ạ? Có những người sẽ hướng dẫn cho bạn về chuyên ngành như thế nào. Đấy, rất tuyệt vời đúng không? Phải nhớ tìm cho mình những mentor. Vậy mentor họ xuất hiện ở đâu? Bạn tìm và gặp gỡ các bạn, được không? Được. Cái thứ hai là tham gia những sự kiện. Cái thứ ba là chúng ta sẽ có những cái hội thảo, hội nghị chuyên ngành. Vậy tại sao không tham gia? Để chúng ta sẽ gặp được những chuyên gia trong cái lĩnh vực của bạn, và họ sẽ là một trong những người chúng ta sẽ có mối quan hệ để chúng ta sẽ có được những mentor và những người hướng dẫn đó cho bạn. Nhớ về điều này nha, đừng bao giờ bỏ qua. Mentor vô cùng quan trọng cho việc học tập của bạn và cho công việc tương lai nha. Nếu như bạn là sinh viên năm thứ nhất, bạn tham gia các cuộc thi, chúng ta nói là gì ạ? Không có gì để mất. Thì sao vậy? Vì chúng ta chưa có kiến thức nhiều, chúng ta chưa có kỹ năng nhiều, và chúng ta chưa biết cách giao tiếp như thế nào. Thì giờ đây các bạn tham gia cuộc thi là cách thức để bạn cọ sát, và lần đầu tiên bạn được trải nghiệm với chuyên ngành của bạn, được trải nghiệm với chính bản thân bạn, với những kiến thức mà bạn hiện có. Và phải nói rằng là đó là nền tảng cho những cái năm tiếp theo, đó là năm thứ hai, năm thứ ba, năm thứ tư, để bạn có thể bước lên những cái bậc cao hơn về mặt chuyên môn. Và đấy chính thức là lúc chúng ta thử về cái độ dũng cảm của bạn như thế nào, đúng không? Và chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm đáng nhớ đấy. Nhưng mà điều quan trọng hơn đó là chúng ta sẽ phải thực hiện, đó là những chuyến đi, và đó là điều thứ 10. Và để thực hiện những chuyến đi này, vì sao vậy? Chúng ta sẽ chuẩn bị rất là nhiều thứ, đúng không? Và chúng ta có những trải nghiệm này, và chúng ta đi lang thang để ta khám phá được đất nước này ra sao và đẹp như thế nào. Nhưng điều quan trọng hơn là chúng ta lưu giữ những ký ức của thời thanh xuân.